Giỡn, giỡn. Ngay nha con, ngay nha. Giỏi quá. Ôi Dinh Ca giỏi quá. Tắm thơm tho nha. Đó, nè. Ui nước lừa. Ê. À, ngoan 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 ngoan. Ôi ngoan. Ngoan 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 ngoan. Từ từ xong. Ừ. Nước mưa mát quá trời luôn ta ơi. Người ta không có nước ngọt ta xài mà. Tôi tắm nguyên một thao luôn. Giỏi quá. Đây, xà bông thơm nhiên. Xà bông thơm mua siêu thị. Ui trời ơi. Đó, con ở đây, con ở đây. Đó. Thơm quá trời luôn bà ơi. Tắm cái mình nè. Chân nè. Vậy thì nó mới cho vô nhà chứ. Nhiên. Mọi người thấy con có đẹp gái không? Con đẹp gái mà con còn thơm nữa nè. Ba con tắm dầu thơm. Đi đâu vậy? Ở đây. Đó. Thơm lát ăn cơm trưa nữa. Ăn cơm trưa với thịt nướng. Chịu không? Chịu không con? Ôi thơm quá trời luôn ta ơi. Cái gì mà thơm dữ vậy? Nay giỏi quá, nay không la luôn ta ơi. Giỏi quá. Bình thường là la, bể làng, bể sớm mà nay không la luôn mọi người. Thấy bé Dinh Ca có giỏi không? Xuất sắc luôn. Đây. Vô, đổ nước lại nha. Rồi, mới khen, mới khen. Rồi, chút xíu nữa con, chút xíu nữa. Tắm mát là chết à. Chút xíu nữa nha. Ừ. Bà thương. Ừ, rồi, chút xíu nữa, chút xíu nữa. Ngồi xuống. Giỏi. Ngồi xuống. Giỏi. Ơi, từ từ. Thôi, ướt đầu tôi hết trang à. Từ từ. Ngồi xuống nè. Ui. Từ từ nha. Thôi, không la. Giỏi. Không sao. Rồi, thay nước nè. Đó, chút xíu nữa là thơm phức luôn à. Rồi, vô nha, nước mới nha bà ơi. Không sao. Sắp xong rồi con. Thơm quá rồi. Thơm quá trời quá đất à. Đừng có quào tôi. Ui, thơm phức luôn. Giỏi quá, ngon quá. Ngày này tôi kinh không? Ôi, từ từ. Rồi, ra đây. Chưa xong. Để bây giờ lại nước mưa. Cho nó sạch rồi. Đó, hồi nãy là nước mưa mới, còn giờ là nước mưa cũ nè. Để được sạch luôn nè. Từ từ. Rồi, xong. Giờ đi lau mình nhé. Đây, có khăn luôn bà ơi. Đó, từ từ, thấy không? Đẹp gái lại liền.
giỏi quá, Dân Ca giỏi quá. Xong rồi. Cả nhà ơi, đây cái mặt con quạo sau khi tắm đây. Xin chào mọi người.